Giang Sao cùng huấn luyện viên Park Hang-seo dự tiệc cưới Đoàn Văn Hậu, Doãn Hải My. Đám cưới Đoàn Văn Hậu, Doãn Hải My diễn ra tại Hà Nội vào tối 26/11 có sự tham dự của một số tuyển thủ đội tuyển Việt Nam cũng như nhiều nghệ sĩ khách mời. Sau hôn lễ tổ chức ở Thái Bình, quê chú rể, hôm 11/11, Đoàn Văn Hậu và Doãn Hải My tiếp tục tổ chức tiệc cưới tại Hà Nội tối ngày 26/11. Tiệc cưới của cặp đôi được tổ chức ở một khách sạn 5 sao tại Hà Nội. Không gian chiêu đãi tiệc cưới được trang trí với tông chủ đạo trắng, xanh, ngập tràn hoa tươi và đèn pha lê lấp lánh. Ảnh cưới của Doãn Hải My và Đoàn Văn Hậu cũng được trang trí bởi rất nhiều hoa tươi trắng muốt như cẩm tú cầu. Tulip, linh lan, biểu tượng cho sự tinh khôi, hạnh phúc. Cô dâu Hải My trong bộ váy cưới ren cao cổ kèm khăn đội đầu che mặt, khoác tay bố rạng rỡ bước vào lễ đường. Văn Hậu đón cô dâu khi được bố vợ trao tay. Cặp đôi xúc động trước lời dặn dò của bố trong khoảnh khắc đặc biệt này. MC Trần Ngọc đảm nhận vai trò dẫn dắt đám cưới của cặp đôi. Anh hỏi Đoàn Văn Hậu, việc cưới vợ có thể sánh ngang với bao nhiêu trận thắng trên sân cỏ. Cầu thủ quê Thái Bình cho biết khó có thể so sánh bởi không chiến thắng nào bằng chiến thắng này, một chiến thắng trong tình yêu. Trong cuộc đời, nhẫn cưới được Đoàn Văn Hậu chuẩn bị trong một chiếc hộp hình trái bóng. Đôi vợ chồng lần lượt đeo nhẫn cho nhau trước sự chứng kiến của mọi người. Sau khi hoàn thành các nghi thức cưới, cặp đôi trao nhau nụ hôn ngọt ngào. Văn Hậu và Hải My quen nhau vào năm 2020 nhưng đến tháng 8/2022 mới công khai, đăng ký kết hôn vào tháng 10 năm 2023 và tổ chức đám cưới vào tháng 11 năm 2023. Trong lễ cưới, Doãn Hải My liên tục rưng rưng nước mắt và được chú rể ân cần chăm sóc. Đám cưới của đôi trai tài gái sắc này quy tụ nhiều sao làng bóng đá và giải trí. Cựu huấn luyện viên tuyển Việt Nam Park Hang-seo cũng có mặt trong ngày vui của học trò. Cầu thủ Quang Hải và bạn gái Thanh Huyền đến chúc mừng Đoàn Văn Hậu. Cầu thủ Hà Đức Chinh, Đinh Trọng cùng một số cầu thủ dắt vợ đến tham dự lễ cưới đồng đội. Cầu thủ Mạc Hồng Quân sánh đôi bên bà xã Kỳ Hân tham gia tiệc cưới tại Hà Nội của Văn Hậu. Cầu thủ Bùi Hoàng Việt Anh, trái, và Vũ Văn Thanh. MC Anh Tuấn, bì trái, nhạc sĩ Nguyễn Đức Cường cũng góp mặt trong ngày vui của cầu thủ quê Thái Bình. Vợ chồng ca sĩ Khắc Việt, Tuấn Hưng, có mối quan hệ thân thiết với bố của Doãn Hải My. Diễn viên Bình An, Đỗ Duy Nam, Dũng Hớn cùng một số bạn bè thân thiết đến chúc mừng chú rể Đoàn Văn Hậu. Diễn viên Bảo Hân có mặt từ sớm để hỗ trợ cho cô dâu Doãn Hải My. Vốn là bạn bè thân thiết nên diễn viên Về Nhà Đi Con luôn góp mặt trong cả lễ ăn hỏi và tiệc cưới của người đẹp Hà Thành. Tuấn Hưng mang đến ca khúc Gấp Đôi Yêu Thương như lời chúc phúc gửi đến Đoàn Văn Hậu và Doãn Hải My. Ca sĩ Hòa Minh Di diện đầm hồng cúp ngực khoe vai trần tham dự hôn lễ. Cô cũng góp giọng trong ca khúc Ánh Nắng của anh. Doãn Hải My 22 tuổi, quê Hà Nội, từng vào top 10 Hoa hậu Việt Nam 2020, giành giải Người đẹp tài năng. Cầu thủ Đoàn Văn Hậu 24 tuổi, chơi bóng ở vị trí hậu vệ. Anh được gọi vào đội tuyển quốc gia Việt Nam khi mới 18 tuổi. Anh hiện chơi bóng cho câu lạc bộ Công an Hà Nội.